Xin chào các bạn, đây là một nơi kín tiếng mà có một cái gì đó lạ lẫm thú vị. Đây chính là Tuy Hòa, một đô thị biển miền Trung. Nó có khác so với tưởng tượng của chúng ta không? Tôi thấy rằng thông tin về Tuy Hòa rất ít luôn. Thậm chí nhiều người trong Sài Gòn hay Hà Nội còn không biết Tuy Hòa ở đâu luôn mà. Nhưng dù chúng ta có biết hay không thì Tuy Hòa thực tế vẫn là một đô thị đang phát triển khá nhanh và có cơ sở hạ tầng đáng mơ ước. Xin chào mừng các bạn đến với video về thành phố Tuy Hòa. Tuy Hòa là một thành phố trực thuộc tỉnh Phú Yên nằm trong vùng duyên hải Nam Trung Bộ, cách Đà Nẵng 413 km, cách thành phố Hồ Chí Minh 550 km. Thành phố Tuy Hòa giáp thị xã Đông Hòa ở phía nam, phía tây là huyện Phú Hòa, phía bắc là huyện Tuy An, đang định hướng trở thành thị xã Tuy An, phía đông giáp Biển Đông, với tổng diện tích là 107,3 km². Tuy Hòa, Đông Hòa, Phú Hòa và Tuy An nằm trong vùng đồng bằng Tuy Hòa, trước đây được xem là vựa lúa lớn nhất vùng duyên hải miền Trung. Hiện nay thì diện tích đã thu hẹp, 4 địa phương này cùng với sông Cầu ở phía Bắc trở thành những địa phương có mức độ đô thị hóa cao nhất ở Phú Yên. Khu vực trung tâm thành phố Tuy Hòa nằm hoàn toàn trong phần phía đông của đồng bằng Tuy Hòa, được bồi đắp bởi phù sa sông Ba, con sông lớn nhất ở Nam miền Trung. Địa hình trung tâm thành phố thì khá bằng phẳng với độ cao từ 2 đến 6 m so với mực nước biển. Một phần nhỏ ngoại ô ở góc tây bắc của thành phố là vùng núi đồi thuộc rìa phía đông của dãy Trường Sơn, cao trên dưới 100 m. Đặc biệt trong thành phố thì có ngọn núi Chớp Chài cao tới 394 m. Với địa hình cao đột ngột nổi lên giữa vùng đồng bằng là biểu tượng của thành phố Tuy Hòa. Ngoài ra còn có núi Nhạn chỉ cao 60 m so với mực nước biển, như một ngọn đồi linh thiêng tọa lạc ở bờ bắc sông Ba. Vùng đất biến động. Phú Yên được coi là cái nôi của vương quốc Champa. Có lẽ nhiều người sẽ phản đối vì không thống nhất được đâu mới là vùng đất khởi phát của các vương triều Champa. Nhưng chúng ta sẽ phản biện hoặc là củng cố luận điểm này ở trong một video khác. Sau chiến tranh với Đại Việt vào thế kỷ 15, vùng đất từ đèo Cù Mông đến đèo Cả trở thành vùng biên của Champa liền kề với Đại Việt mà sử Việt gọi là Hoa Anh quốc. Hoa Anh dù là một tiểu quốc thuần thuộc Đại Việt, song về mặt lãnh thổ, huyết tộc và văn hóa có mối quan hệ thống nhất với Champa. Sang thế kỷ 16, vua Champa tấn công về phía Bắc để giành lại lãnh thổ nhưng thất bại và mất luôn vùng đất Hoa Anh. Cuối thế kỷ 16, theo lệnh của Tổng trấn Nguyễn Hoàng, Lương Văn Chánh tổ chức di dân khẩn hoang lập làng suốt từ Cù Mông đến Đà Nông. Đà Nông tức là khu vực phía nam của tỉnh Phú Yên ngày nay. Năm 1611, Nguyễn Hoàng cho lập phủ Phú Yên gồm hai huyện Đồng Xuân và Tuy Hòa. Địa danh Tuy Hòa có từ đó. Vào thời Minh Mạng, tỉnh Phú Yên lần đầu tiên được thành lập, ranh giới gần giống với tỉnh Phú Yên ngày nay. Tôi không biết lúc đó tỉnh lỵ Phú Yên đặt ở đâu, nhưng mà trong giai đoạn này Tuy Hòa có thể là chưa phát triển so với một số địa phương ở phía bắc tỉnh Phú Yên, đặc biệt là khu vực ven Vịnh Xuân Đài. Từ năm 1888 đến tận năm 1945, tỉnh lỵ Phú Yên được đặt ở các khu vực khác nhau ven Vịnh Xuân Đài, nay thuộc thị xã Sông Cầu. Trong thời Việt Nam Cộng Hòa thì Tuy Hòa mới trở thành tỉnh lỵ của Phú Yên. Từ năm 1975 đến năm 1989, Phú Yên hợp nhất với tỉnh Khánh Hòa, thành lập tỉnh Phú Khánh, lúc này tỉnh lỵ của Phú Khánh đặt tại Nha Trang. Đến tháng 7 năm 1989 thì tỉnh Phú Yên mới được tái lập, đến nay thì cũng đã hơn 30 năm rồi. Trung tâm tỉnh đặt tại Tuy Hòa từ đó đến nay. Phân chia hành chính. Sông Ba hay còn gọi là sông Đà Răng bắt nguồn từ vùng núi Tây Nguyên, chảy qua nhiều địa phương ở phía tây Phú Yên rồi mở rộng đáng kể khi vào địa phận Tuy Hòa. Sông ôm lấy Cù Lao Ngọc Lãng tạo thành một nhánh sông nhỏ ở phía trên mà người dân gọi là sông Chùa. Sau đó thì sông đổ ra biển qua cửa biển Đà Diễn. Trung tâm Tuy Hòa xưa nay nằm ở bờ bắc của dòng sông này, hiện nay gồm các phường 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Phía nam là phần mở rộng sau này, nay là các phường Phú Đông, Phú Thạnh, Phú Lâm. Ngoài ra còn có các xã An Phú, Hòa Kiến, Bình Kiến. Đặc biệt ở giữa thành phố thì có xã Bình Ngọc. Cù Lao này gồm những căn nhà ngói ở giữa dòng sông Ba. Tôi rất ấn tượng luôn. Nhưng sắp tới thì diện mạo của Cù Lao này sẽ thay đổi hoàn toàn. Tỉnh Phú Yên đang triển khai một khu đô thị tại đây, tên là khu đô thị Ngọc Lãng. Sắp tới thì xã này có thể trở thành phường Bình Ngọc hoặc là phường 10. Giao thông và đô thị Tuy Hòa. Có lẽ điều tôi thích nhất ở Tuy Hòa là hạ tầng rất tốt, đường phố rộng rãi, thông thoáng. Nói về hạ tầng tốt ở cấp độ địa phương, cấp tỉnh thì có thể nói là tỉnh Bình Dương là tốt nhất, tỉnh Phú Yên thì không có phát triển bằng. Tuy vậy nếu nói về đường xá, quy hoạch đô thị ở hai thành phố là Thủ Dầu Một, thủ phủ của tỉnh Bình Dương, và Tuy Hòa, thủ phủ của Phú Yên, thì tôi vẫn đánh giá cao Tuy Hòa hơn. Đường phố ở các phường từ phường 1 đến phường 8 và một phần phường 9 được quy hoạch vuông vắn, chiều rộng mặt đường lớn. Hầu như là không có thời điểm nào thấy kẹt xe hay là ùn ứ trên các tuyến đường ở Tuy Hòa, kể cả khu vực chợ và trường học. Không gian công cộng của thành phố này là rất nhiều với các quảng trường, công viên.
Thứ nữa là họ giữ được hành lang hàng chục km chạy dọc bờ biển dành cho công cộng với đại lộ độc lập dài gần 6 km. Khu vực này để mà đạp xe hay là đi bộ vào 2 buổi sáng chiều thì rất là tốt luôn. Tuy Hòa nằm trên quốc lộ 1 và cao tốc Chí Thạnh - Vân Phong, dự án thành phần thuộc cao tốc Bắc Nam. Ở đây có nhiều cây cầu dài và lớn bắc ngang sông Đà Răng, kết nối nội thị và liên vùng. Về đường sắt thì có đường sắt Bắc Nam cũng đi xuyên theo chiều Bắc Nam của thành phố. Đây cũng là một trong những địa phương mà nhà ga vẫn còn nằm ở trong trung tâm thành phố. Thành phố có một sân bay nằm ở phường Phú Thạnh, trước đây được gọi là sân bay Đông Tác, hiện nay là cảng hàng không Tuy Hòa, phục vụ các chuyến bay nội địa, chủ yếu kết nối Hà Nội và Sài Gòn. Chúng ta đang nói về điều kiện tự nhiên và thời tiết. Thường thì các đô thị lớn ở miền Trung như là Quy Nhơn, Nha Trang, Cam Ranh hay cả sông Cầu nữa đều nằm trong một cái vùng vịnh nhỏ, bờ biển theo dạng vòng cung hoặc là bán nguyệt. Không giống như các đô thị này, Tuy Hòa là một địa phương bãi ngang, hàng năm sóng và gió của Biển Đông đánh trực tiếp vào bờ biển Tuy Hòa. Thành ra suốt dọc 30 km đường bờ biển của thành phố lúc nào cũng thấy sóng rất là lớn. Tàu thuyền thường khó neo đậu ở bên ngoài, ngoại trừ các cảng ở Đông Tác, phường Phú Đông và một cái giống như là âu thuyền ở phường 6. Thời tiết ở đây thì giống như các tỉnh phía Nam, có 2 mùa mưa và khô, không lệch nhiều so với các địa phương khác. Các tháng đầu năm dương lịch là dễ chịu nhất, từ tháng 6 đến tháng 9 thì thời tiết khá là nóng, bước vào giữa tháng 9 tháng 10 thì lại là mùa mưa bão. Dù vậy thì nhìn chung nhiệt độ và thời tiết của Phú Yên có phần dễ chịu hơn các địa phương lân cận, cộng với việc giữ được cái không gian thoáng ven biển và các đại lộ sẽ thẳng vào trong, nên là khi đi sâu vào phía trong 2-3 km vẫn cảm nhận được hơi mát của gió biển. Cái này các bạn sẽ không cảm nhận được khi ở Quy Nhơn hay Nha Trang. Đặc biệt giữa thành phố còn tồn tại những cánh đồng trồng rau, những khu ngập nước như là một cái ốc đảo nông thôn giữa lòng đô thị. Dưới chân núi chớp dài là những cánh đồng lúa hàng trăm hecta, tạo nên một cảm giác trong lành và mát mắt. Kinh tế và du lịch. Quy Nhơn hay Nha Trang là hai trung tâm kinh tế và du lịch lớn ở miền Nam Trung Bộ và Tuy Hòa bị kẹt ở giữa. Điều đó cũng khiến cho Tuy Hòa kém đi sức hút của mình. Nhưng cảm nhận được là lãnh đạo địa phương cũng như là tỉnh Phú Yên đang có quyết tâm xây dựng Tuy Hòa thành một trung tâm công nghiệp, dịch vụ và du lịch. Không biết là 10-20 năm nữa thì Tuy Hòa sẽ ra sao? Hiện tại thì trong cơ cấu kinh tế, tỷ trọng các ngành công nghiệp xây dựng chiếm hơn 50%, thương mại dịch vụ chiếm khoảng 40%, còn lại là nông lâm thủy sản. Thành phố hiện có nhiều dự án phát triển đô thị, lưu trú, nghỉ dưỡng ở trung tâm và phía đông bắc của thành phố. Phần phía nam Tuy Hòa sẽ phát triển công nghiệp đa ngành, tạo thành một cái hành lang kinh tế từ phía nam sông Đà Răng tới Vũng Rô thuộc thị xã Đông Hòa, giáp khu kinh tế Văn Phong. Tận dụng lợi thế cảng biển của Đông Hòa sẽ tạo thành khu kinh tế lớn ở phía nam Phú Yên, với tham vọng của địa phương sẽ là cửa ngõ ra biển của vùng Tây Nguyên. Về du lịch, Tuy Hòa không có nhiều sản phẩm du lịch, đó là thực tế. Dù có bờ biển dài, cát vàng và rất sạch, nhưng đa số thời điểm thì không tắm được, rất khó phát triển các loại hình du lịch biển. Điểm tham quan nổi bật nhất trong thành phố là tháp Nhạn, một tháp chăm hiếm hoi còn sót lại trên địa bàn Phú Yên. Gần đây thì có thêm một số công trình như là tháp Nghinh Phong, một số khu như là farmstay ven sông Ba hay là những khu sinh thái ở phía tây thành phố. Chủ yếu mọi người đến Tuy Hòa để lưu trú, thưởng thức ẩm thực địa phương. Sau đó sẽ tỏa đi các địa điểm tham quan của tỉnh như là gành đá đĩa Đầm Ô Loan ở Tuy An, Bãi Môn Đại Lãnh của Đông Hòa, cao nguyên Vân Hòa của huyện Sơn Hòa. Tuy Hòa có thể phát triển theo hướng đó, kiểu là trung tâm kết nối các địa điểm du lịch hoặc là theo kiểu nghỉ dưỡng chất lượng cao, bởi không khí dễ chịu và ít xô bồ hơn so với các thành phố lân cận. Ẩm thực. Điều thứ hai mà tôi thích ở Tuy Hòa cũng như là Phú Yên đó là đồ ăn đa dạng và rất là rẻ. Các bạn có thể ăn bánh canh hẹ, cháo lòng bánh hỏi cho bữa sáng, cơm gà Phú Yên, bánh xèo miền Trung cho bữa trưa bữa xế. Chiều và tối có thể ăn mắt cá ngừ cũng như là các món làm từ cá ngừ đại dương. Hương vị trong ẩm thực Phú Yên thì khá phù hợp với khẩu vị ở Sài Gòn. Còn có đúng như vậy không thì còn tùy vào cảm nhận của mỗi người. Văn hóa và con người. Tuy Hòa có dân số là 156.000 người. Ngoài người Kinh thì còn có đồng bào Chăm, Hoa, Rắc Lây. Tuy vậy thì tôi không tiếp cận được số liệu về thành phần dân tộc ở thành phố này, tìm nát nước mà không ra. Ảnh hưởng văn hóa Chăm ở Phú Yên là ít rõ nét hơn so với các tỉnh như là Bình Định, Khánh Hòa, Ninh Thuận. Dù vậy thì hàng năm tại di tích quốc gia đặc biệt Tháp Nhạn cũng diễn ra lễ vía bà Thiên Y Ana, có hàng ngàn người tham gia, mong cầu bình an, vạn vật sinh sôi. Một phần của Tuy Hòa vẫn mang đậm phong cách của làng biển miền Trung. Hàng năm thì tại các làng biển như là An Phú, phường 6 diễn ra lễ hội cầu ngư gắn với tín ngưỡng nghề biển, cầu mưa thuận gió hòa, được mùa bội thu. Lễ hội cầu ngư tỉnh Phú Yên cũng đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Ngoài ra ở Phú Yên thì cũng thường tổ chức các cái lễ hội bài chòi, thường vào dịp Tết hay là các sự kiện du lịch văn hóa của địa phương. Rồi, trong video này đã mang đến cho mọi người cái nhìn về một số mặt trong lịch sử văn hóa địa lý của vùng đất Tuy Hòa, một đô thị trẻ, xanh tươi và hiện đại. Các bạn hãy bấm đăng ký nha. Cảm ơn anh Trung ở kênh Phú Yên Channel. Cảm ơn anh Vũ ở kênh Phú Yên qua góc nhìn livecam. Cảm ơn các anh chị và các bạn ở Tuy Hòa, Tuy An và Sông Cầu đã hỗ trợ trong lúc thực hiện video này. Hẹn gặp lại các bạn ở video gần nhất.